Hello, xin chào bạn. Hiện tại mình có đây là một sản phẩm rất là đặc biệt. Đây chính là chiếc Huawei Y9 Prime 2019, Y9 Prime 2019 nha bạn. Và ngoài ra nó sẽ có một cái phiên bản ở thị trường châu Âu chỉ có 2 camera sau mà thôi, với cái tên gọi là Huawei P Smart Z. Thực sự thì những sản phẩm giá rẻ của Huawei á, đặt cái tên khá là khó đọc các bạn ạ, khá là khó nhớ, khá là khó đọc. Không hiểu tại sao nhà Huawei lại đặt như vậy. Và đây được xem là sản phẩm có thể cứu rỗi được cái doanh số đang tụt thê thảm của nhà Huawei ở thị trường Việt Nam. Và nó sẽ cứu rỗi được hay không thì mời các bạn cùng theo dõi video ngày hôm nay để xem thử là chiếc Huawei Y9 Prime 2019 này có những gì để có thể cạnh tranh được với những sản phẩm đến từ những đối thủ rất là mạnh trong cái phân khúc giá này là OPPO, Samsung và thậm chí thì chúng ta còn có cả Vivo nữa. Thiết kế chính là cái điểm nhấn quan trọng nhất trên Y9 Prime 2019. Mặc dù nếu mà chúng ta nhìn ở mặt sau của chiếc Y9 Prime 2019 thì các bạn có thấy là nó cũng khá là giống với người anh em có phiên bản thường là không có chữ Prime. Thì các bạn thấy là chúng ta sẽ có cái dòng chữ là Huawei này thì nó sẽ được đặt dọc cùng với cụm camera. Nhưng mà so với chiếc Y9 2019 á, thì dòng chữ AI camera trên cái phiên bản Prime thì nó sẽ được đặt song song với phần cụm camera kép. Còn chúng ta sẽ có thêm một cái camera ở phía dưới nữa là chúng ta sẽ có tới 3 camera sau. Và khi mà chúng ta nhìn về cái mặt lưng của chiếc Y9 Prime này thì mình lại nhớ liên tưởng tới một sản phẩm đến từ nhà HTC cũng như là đến từ nhà Google. Đó chính là chiếc HTC U12 Lite mà mình đã có cơ hội trên tay tại sự kiện IFA 2018. Và các bạn thấy là nó cũng khá là giống với những sản phẩm Pixel của Google các bạn ạ. Các bạn thấy là chúng ta sẽ được chia làm hai phần này. Phần trên thì nó sẽ đậm hơn, còn phần dưới thì nó sẽ hơi nhạt một chút xíu. Và cái phiên bản của mình có ngày hôm nay là phiên bản màu xanh thì mình cảm giác là nó không quá là đổi màu các bạn ạ. Không thực sự ấn tượng lắm về màu sắc. Và cái mặt lưng này thì nó cũng chỉ được làm bằng nhựa thôi các bạn. Nhưng mà các bạn có thể thấy là những cái góc cạnh của nó thì được bo tròn rất là mềm mại, cho nên là cảm giác mà khi mà chúng ta cầm vào trên chiếc Y9 Prime 2019 này thì nó rất là thoải mái, không có gì phải chê trách về cảm giác cầm nắm trên cái sản phẩm có mức giá khoảng từ 5 cho đến 6 triệu đồng như thế này. Và các bạn có thấy phần khung viền của chiếc Y9 Prime thì nó cũng được làm khá là ổn, và mình rất là thích đó chính là phần màn hình nó không nhô quá cao so với phần khung viền, cho nên là khi mà các bạn vuốt ở phần cạnh vào á thì nó sẽ không có cái cảm giác cấn tay như một số sản phẩm khác trong cùng tầm giá như thế này. Và đây là mặt trước của chiếc Huawei Y9 Prime 2019 thì các bạn thấy là chúng ta sẽ không có màn hình khuyết, không có tai thỏ, cũng không có màn hình giọt nước, mà thay vào đó thì nhà Huawei sẽ sử dụng cụm camera pop-up. Với cụm camera pop-up này thì chúng ta có thể là chụp selfie cũng như là mở khóa bằng nhận diện khuôn mặt. Tuy nhiên có một vấn đề, đó chính là cái sản phẩm mà mình có trong ngày hôm nay á, thì mình thấy là cái tốc độ mà mở cái camera pop-up này thì khá là chậm các bạn ạ. Đây mình sẽ mở thử cho bạn xem. Các bạn thấy là nó có cái tốc độ khá là chậm nha. Nó chậm hơn so với những sản phẩm đến từ nhà Oppo hay là đến từ nhà Vivo thì nó sẽ có tốc độ nhanh hơn, còn cái này thì khá là chậm. Và khi mà anh em nào mà muốn chụp selfie nhanh cũng như là chúng ta muốn có những cái bức ảnh tự sướng với những người nổi tiếng nhanh ngay lập tức á, thì cái chiếc Huawei P Y9 Prime 2019 này nó không mang lại được cho chúng ta cái cảm giác đó. Không biết là cái sản phẩm mà mình cầm ngày hôm nay á thì nó có gặp vấn đề gì không, nhưng khi mà mình hỏi những anh em khác cũng đang sử dụng chiếc Huawei Y9 Prime 2019 này thì mấy anh em bảo là cái camera này thò thụt lên nó cũng khá là chậm đấy. Và theo như nhà Huawei thì cái cụm camera này có thể thò lên thụt xuống khoảng tầm là 100.000 lần, và nó cũng có cái khả năng là chống kẹt này, hoặc là khi mà chúng ta để máy rơi á, vô tình làm máy rơi thì nó cũng có khả năng là phát hiện rơi. Thì cái phát hiện rơi này thì bọn mình sẽ có một cái bài test riêng nha bạn, để xem thử là nó có giống với chiếc Oppo hay không, hay là nó sẽ hơn chiếc Oppo là khi mà chạm xuống mặt đất rồi thì nó mới thụt vào. Thì cái đó mình sẽ hẹn các bạn một cái video sau. Nhưng mà việc mà nó chỉ thò thụt được khoảng tầm là 100.000 lần thì nếu mà một ngày mà các bạn thò lên thụt xuống khoảng tầm là 100 lần giống như những sản phẩm đến từ nhà Oppo hay Vivo thì nhà Oppo và Vivo có thể là các bạn có thể sử dụng được khoảng tầm là 6 năm về lý thuyết, nhưng sản phẩm này thì các bạn chỉ được khoảng tầm là 2 năm rưỡi cho đến khoảng là 3 năm mà thôi. Một con số khá là nhỏ, nhưng mà tất nhiên rồi, một sản phẩm giá rẻ như thế này thì mình nghĩ là các bạn sử dụng khoảng tầm 1 năm là đổi rồi, cho nên là cái vấn đề này cũng không quan trọng cho lắm về cái khả năng thò thụt của cụm camera. Và mình sẽ show cho bạn về cái phần mặt trước, phần cạnh trên của cụm camera này thì nó thiết kế khá là giống với những sản phẩm đến từ nhà Oppo, và cái độ khít của nó cũng khá là cao các bạn ạ, cho nên là chúng ta sẽ hạn chế được cái phần bụi vào. Mình sẽ sử dụng một thời gian nữa và sau đó sẽ chia sẻ với bạn nhiều hơn về cái khả năng lọt bụi trên chiếc Y9 Prime 2019 là có hay không. Và cạnh trên chúng ta sẽ có thêm một cái khay lấy sim và một cái mic thoại thứ hai. Và cạnh dưới thì các bạn thấy là chúng ta sẽ có cái jack cắm tai nghe 3.5mm cũng như là cổng USB-C nha bạn. Quay lại với màn hình trên chiếc Huawei Y9 Prime 2019 thì chúng ta sẽ có kích thước màn hình là 6.59 inch với độ phân giải là Full HD+. Và cái màn hình này thì theo GSM có ghi là màn hình IPS LCD, nhưng trên website của chính hãng do
Huawei công bố thì màn hình này sẽ là LTPS TFT nhé bạn. Cho nên là một số những bạn nào mà lên GSL mà thấy là nó ghi IPS LCD thì không có đúng nha, mà chúng ta cần phải theo website chính hãng là Huawei thì họ ghi là LTPS TFT. Và cái màn hình này tất nhiên rồi, màn hình TFT thì mình cảm giác là những cái sản phẩm mà sử dụng màn hình TFT á, thì độ sáng của nó không cao và sản phẩm này cũng như vậy thôi. Tuy nhiên thì góc nhìn của cái tấm nền là LTPS thì nó tốt hơn so với TFT thường. Góc nhìn của sản phẩm này khi mà chúng ta nghiêng á, thì nó cũng không bị đổi màu quá là nhiều. Còn về độ sắc nét thì với độ phân giải chỉ là Full HD cộng và một cái kích thước màn hình lên tới là khoảng 6.6 inch thì mình thấy là nó cũng ổn thôi, nó không thực sự xuất sắc cho lắm. Tất nhiên là nếu những bạn nào mà đang sử dụng những cái độ phân giải cao với DPI cao á, thì các bạn nhìn vào cái sản phẩm này sẽ cảm giác là hơi rỗ nhẹ một chút xíu. Còn những bạn nào mà chưa quen với DPI cao thì các bạn sẽ không nhận ra được cái vấn đề này đâu. Đó là phần màn hình và thiết kế. Còn bây giờ chúng ta sẽ chuyển qua với phần hiệu năng. Hiệu năng của chiếc Huawei Y9 Prime 2019 thì nó cũng không là quá ấn tượng đâu các bạn ạ. Chúng ta vẫn chỉ có bộ vi xử lý là 2 silicon Kirin 710 và phiên bản mà Huawei trang bị trên sản phẩm này thì họ gọi là phiên bản F710F. Và theo như Huawei công bố thì cái sản phẩm này sẽ giúp cho chúng ta có một hiệu năng tốt hơn, đi kèm với đó là khả năng tiết kiệm pin. Nhưng khi mà mình có so sánh về cái thông số của 710 thường và 710F thì không có gì khác biệt. Chúng ta vẫn có bộ vi xử lý được sản xuất trên chương trình là 12 nanomet này, cũng là xung nhịp như vậy. Và chúng ta cũng có một sản phẩm chạy trên cái nền tảng là Android 9.0 Pie, chứ chúng ta không có cái phiên bản là 10 mà không hiểu tại sao mà Huawei bảo là nó có thể tiết kiệm pin hơn cũng như là hiệu năng tốt hơn. Thì cái này chắc là mình sẽ phải sử dụng trong một thời gian nữa thì mình mới có thể là chia sẻ với bạn kỹ hơn. Còn khi mà mình có chấm điểm AnTuTu á thì mình thấy là cái điểm số của nó cũng chỉ ngang với chiếc Huawei P30 Lite các bạn, không có sự chênh lệch gì. Cho nên không hiểu là tại sao mà Huawei lại nói như vậy. Còn cái phiên bản mà bán ở thị trường Việt Nam thì nó sẽ có bộ nhớ trong là 128GB và RAM sẽ là 4GB nha các bạn. Còn về viên pin của chiếc Y9 Prime 2019 thì nó sẽ có dung lượng là 4000 mAh. Nhưng ở thời điểm hiện tại thì theo như bên một số thông tin mà mình nhận được á, thì sản phẩm này sẽ không hỗ trợ công nghệ sạc nhanh. Với 4000 mAh mà không hỗ trợ sạc nhanh thì mình sợ là sản phẩm này sẽ sạc hơi bị lâu nha. Còn không biết là khi mà ra mắt ở thị trường Việt Nam thì sản phẩm này có được hỗ trợ công nghệ sạc nhanh hay không. Tại vì ở thời điểm hiện tại mình cũng không có adapter sạc, mình cũng không có cái phần hộp của nó để kiểm tra thử là nó có hỗ trợ công nghệ sạc nhanh hay không. Nhưng ở trên website của nhà Huawei thì cũng không công bố cái phần là hỗ trợ sạc nhanh. Còn về thông số camera trên chiếc Huawei Y9 Prime 2019 thì nó cũng không quá là ấn tượng. Chúng ta sẽ có camera trước dạng pop-up với độ phân giải chỉ là 16 megapixel. Còn 3 camera sau thì chúng ta sẽ có camera chính với độ phân giải là 16 megapixel, camera phụ chụp góc rộng là 8 megapixel và một camera hỗ trợ đo độ sâu trường ảnh sẽ có độ phân giải chỉ dừng lại ở mức là 2 megapixel mà thôi. Và đây là giao diện chụp ảnh của chiếc Huawei Y9 Prime 2019 thì các bạn thấy là chúng ta cũng có chế độ chụp đêm này, chúng ta cũng có chế độ là khẩu độ này. Đấy, chụp chân dung rồi là quay video. Thì bây giờ mình sẽ vào cái phần quay video để cho các bạn xem thử là nó có thể quay được video độ phân giải bao nhiêu nha. Các bạn thấy là chúng ta chỉ có thể quay tối đa là Full HD cộng với 60 fps mà thôi. Đó là tối đa mà các bạn có thể quay được. Hoặc là các bạn có thể là quay ở tỷ lệ là 19,3/9. Đây các bạn thấy là độ phân giải của nó sẽ là 1920 nhân với 880. Ok, như vậy thì mình đã hoàn thành xong cái video trên tay nhanh cho bạn về chiếc Huawei Y9 Prime 2019. Các bạn muốn bảo mình làm những clip gì về sản phẩm này và với mức giá từ khoảng là 5 cho đến 6 triệu đồng và bán độc quyền ở hệ thống thế giới động trong khoảng tầm là tháng 6 và tháng 7 tới thì nó có thực sự cạnh tranh được với những sản phẩm trong cùng tầm giá hay không? Thì các bạn cứ comment ở phía dưới video. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Quên, một vấn đề mà mình quên chia sẻ với bạn đó chính là hồi nãy mà khi mà bọn mình test AnTuTu á, bọn mình không bật chế độ hiệu suất cao nhé bạn. Bởi thì bọn mình chỉ để ở chế độ thường mà thôi. Đó cho nên là nếu mà anh em nào thắc mắc là tại sao mà khi mà các bạn mua chiếc Huawei Y9 Prime 2019 về mà test được điểm AnTuTu cao hơn là có lẽ các bạn đang bật cái chế độ hiệu suất cao. Còn bọn mình thì bọn mình sẽ không bật chế độ hiệu suất cao để nó công bằng hơn so với chiếc Huawei P30 Lite khi mà bọn mình test cũng không bật cái chế độ hiệu suất cao. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Bye bye.